ta là người của hai thế giới. Thứ tôi cần anh không thể có. Thứ cô cần là có danh tiếng, có tiền, có địa vị sao? Cho tôi chút thời gian đi, tôi sẽ có. Cảm ơn anh trước, nhưng tôi đã sớm hiểu được dựa vào chính mình là tốt nhất. Thứ tôi cần tôi sẽ tự lấy được. Trước đây là vậy, sau này cũng vậy. Xin lỗi.